Băng bên bờ vỡ trận, Iran bật báo động đỏ, sẵn sàng tái kích hoạt chiến tranh. Đáng nói, cú đánh kinh thiên vào Tehran khiến Lầu Năm Góc tỉnh giấc, tăng tốc khai sinh quái vật xuyên lòng đất mạnh nhất lịch sử với tọa độ khóa thẳng Trung Quốc. Đáng chú ý, Đài Loan lộ rõ tử huyệt, chiến thuật kiểu Israel thành công thức chiến lược giúp Bắc Kinh đẩy nhanh giấc mộng Đại Trung Hoa. Tại eo biển, Kim Môn trượt thẳng vào vòng xoáy chiến tranh mềm. Từ tiền đồn quân sự, đảo Tiên Tuyến hóa điểm nóng hội nhập trá hình. Sát thủ đại dương lên nòng, liệu Đài Loan đang chuẩn bị biến eo biển thành nghĩa địa chiến hạm? Biển Đông nóng rực, Philippines bất ngờ bắt tay Litva dựng thành trì phòng thủ xuyên lục địa chống Bắc Kinh. Trong khi đó, tại trời Âu, tàu Trung Quốc lặng lẽ áp sát vùng cấm NATO. Đáng báo động, mất dấu trinh sát Nga ngay trong lòng hồ NATO. Đức khẩn cấp giật công tắc báo động đỏ, phong tỏa toàn bộ khu vực. Trong diễn biến đáng chú ý, Nga kích hoạt laser chiến đấu tối tân tại Ukraine. Anh Quốc lãng phí 20 năm săn lùng bóng ma gián điệp Nga trong lòng MI6. Văn hóa trở thành vũ khí mềm siết chặt liên minh Nga Triều. Đừng bỏ lỡ chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, lệnh ngừng bắn mong manh giữa Iran và Israel vừa được Mỹ làm trung gian chỉ tồn tại được vài ngày đã đối mặt với nghi vấn nghiêm trọng từ phía Tehran. Tổng tham mưu trưởng Iran, Thiếu tướng Abdurrahim Mousavi mới đây cho rằng Tehran không tin tưởng vào cam kết của kẻ thù và sẵn sàng đáp trả cứng rắn nếu tiếp tục bị tấn công. Trong bối cảnh các lực lượng Iran vẫn trong trạng thái báo động cao, thế giới đứng trước nguy cơ bùng nổ trở lại một cuộc xung đột chết chóc sau khi 12 ngày đẫm máu chỉ vừa lắng xuống. Chỉ trong vài giờ sau khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực từ ngày 24 tháng 6, Israel đã bất ngờ không kích radar tại Barbosa, phía bắc Tehran, một động thái mà Iran gọi là bịa đặt nhằm biện minh cho hành vi xâm lược. Để đáp trả, Tehran bị cáo buộc phóng tên lửa về phía miền bắc Israel, nhưng ngay lập tức phủ nhận. Dù cho vi phạm liên tiếp, lệnh ngừng bắn đến nay vẫn chưa bị phá vỡ, nhưng nguy cơ vỡ trận đang hiện hữu rõ ràng trong bối cảnh sự ngờ vực và thù địch chưa bao giờ lớn đến vậy. Bộ trưởng Quốc phòng Israel, ông Israel Katz, tuyên bố sẵn sàng tiến hành thêm các cuộc tấn công nhằm ngăn chặn Iran khôi phục chương trình tên lửa và hạt nhân, trong khi Bộ Ngoại giao Iran cảnh báo sẽ đáp trả bằng phản ứng mạnh mẽ với bất kỳ hành vi khiêu khích nào. Đáng chú ý, sau khi tung ra những quả bom xuyên bong kè nặng tới 13 tấn để phá hủy các cơ sở hạt nhân kiên cố của Iran, Hoa Kỳ giờ đây đang chạy đua phát triển một thế hệ vũ khí hoàn toàn mới, thông minh hơn, tinh vi hơn và chính xác hơn. Thứ vũ khí này không chỉ dành cho các chiến dịch chống Iran mà còn được chuẩn bị sẵn sàng cho kịch bản đối đầu lớn hơn với Trung Quốc. Tờ The War Zone vừa tiết lộ, sau chiến dịch không kích chấn động mang tên Midnight Hammer hồi tháng 6, khi không quân Mỹ lần đầu tiên triển khai bom xuyên giáp hạng nặng GBU-57B nặng tới 13.000 kg, đánh sập loạt cơ sở hạt nhân Fordow và Natanz của Iran, Lầu Năm Góc đã lập tức kích hoạt dự án phát triển thế hệ bom xuyên bong kè mới, và quái vật tiếp theo có tên gọi là Next Generation Penetrator NGP. Theo thông báo hợp đồng được không quân Mỹ công bố từ tháng 2 năm ngoái, NGP sẽ có trọng lượng dưới 9.900 kg nhưng phải đảm bảo khả năng tấn công cực kỳ chính xác, sai số tròn chỉ 2,2 m. Đặc biệt, loại bom này sẽ tích hợp loạt công nghệ đột phá. Đó là hệ thống đầy chủ động giúp xuyên phá sâu hơn, cảm biến phát hiện khoảng trống, ngòi nổ thông minh thế hệ mới và khả năng tùy chỉnh hiệu ứng đầu cuối theo từng loại mục tiêu. Rõ ràng, Washington đang hướng tới những loại vũ khí có thể đọc được bong kè, tự tìm điểm yếu trong kết cấu phòng thủ và ra đòn chính xác đến tàn khốc, bất kể mục tiêu nằm sâu dưới lòng đất hay sau những lớp phòng thủ kiên cố nhất. Giới chuyên gia nhận định, NGP không chỉ nhắm vào Iran, mục tiêu thực sự của Lầu Năm Góc là một loạt đối thủ sở hữu cơ sở hạ tầng quân sự siêu kiên cố nằm sâu dưới lòng đất, bao gồm Triều Tiên, Trung Quốc và Nga. Không quân Mỹ đặt mục tiêu tiếp nhận nguyên mẫu NGP trong vòng 2 năm kể từ ngày ký hợp đồng. Khi hoàn thiện, loại bom này sẽ trở thành vũ khí chủ lực trong bộ ba tấn công tầm xa cùng với oanh tạc cơ tăng hình B-21 Raider và tên lửa hành trình AGM-181A LRSO, tạo nên sức mạnh răn đe chiến lược chưa từng có. Đáng nói, loạt chiến dịch loại bỏ và phá hoại táo bạo của Israel nhắm vào Iran không chỉ làm chấn động Trung Đông mà còn gây rúng động cộng đồng an ninh tại Đài Loan. Các chuyên gia ở Đài Bắc cảnh báo những gì đang xảy ra ở Tehran chính là lời nhắc nhở nghiệt ngã rằng Bắc Kinh hoàn toàn có thể sao chép mô hình này, kích hoạt các chiến dịch thủ tiêu, phá hoại hoặc tê liệt hạ tầng chiến lược của Đài Loan ngay từ trong lòng đảo. Một nhà phân tích an ninh ở Đài Bắc cảnh báo, mối đe dọa từ Trung Quốc đã vượt xa phạm vi chính trị. Đó là nền móng cho một cuộc chiến tranh bí mật đầy rủi ro có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Trong những tháng gần đây, Đài Loan đang phải đối mặt với làn sóng gián điệp leo thang chưa từng có, không chỉ nhằm vào quân nhân đương nhiệm và đã nghỉ hưu mà còn trực tiếp xâm nhập vào các trợ lý thân cận của các quan chức cấp cao, thậm chí là cả các nhà lập pháp thuộc Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP cầm quyền.
Quy mô và mức độ thâm nhập sâu rộng của loạt vụ án này đang làm dấy lên hồi chuông báo động rằng mạng lưới tình báo của Bắc Kinh đã cắm rễ vào tận hệ thống chính trị và phòng vệ của hòn đảo. Mark Slow, giám đốc điều hành Hội nghị nghiên cứu chiến lược quốc tế Đài Loan nhận định, những gì Israel đã làm với Iran thông qua độ chính xác, sự xâm nhập và ưu thế tình báo chính là mô hình mà Bắc Kinh có thể đang nỗ lực sao chép, và lần này đối tượng bị nhắm tới chính là Đài Loan. Các chuyên gia cảnh báo Đài Loan đang mang trong mình tử huyệt quá rõ ràng, không chỉ vì khoảng cách địa lý quá gần Trung Quốc đại lục mà còn bởi hàng chục năm giao thương, giao lưu văn hóa và xã hội xuyên eo biển, thứ vô tình biến hòn đảo này thành mảnh đất vàng cho gián điệp Trung Quốc cài cắm, len lỏi và tuyển mộ nội gián dễ như trở bàn tay. Jivon Wang, chuyên gia quân sự tại Hội đồng Nghiên cứu Chính sách tiên tiến Trung Quốc, trụ sở tại Đài Bắc, thẳng thừng cảnh báo, xâm nhập vào Đài Loan dễ hơn Iran gấp nhiều lần và đáng sợ hơn, khả năng bị phát hiện lại còn thấp hơn nhiều lần. Chưa dừng lại ở đó, Kim Môn, hòn đảo tiên tuyến từng là biểu tượng của cuộc đối đầu quân sự giữa hai bờ eo biển, giờ đây đang trở thành chiến trường mới trong cuộc chiến mềm giữa Bắc Kinh và Đài Bắc. Suốt nhiều thập kỷ, Đài Bắc coi Kim Môn là lá chắn đầu tiên chống lại quân giải phóng nhân dân Trung Quốc. Nhưng chớ trêu thay, vị trí nằm ngay sát đất liền Trung Quốc giờ lại biến hòn đảo này thành mảnh đất vàng trong chiến dịch hội nhập xuyên eo biển của Bắc Kinh. Kể từ tháng 9 năm 2023, chính quyền tỉnh Phúc Kiến đã tung ra loạt chính sách đầy sức nặng, đơn giản hóa giấy tờ, hỗ trợ giáo dục y tế, lương hưu cho cư dân Kim Môn và Matsu, mời gọi họ dần hòa nhập với đại lục. Thậm chí hơn 70% nguồn nước của Kim Môn hiện nay phụ thuộc vào Phúc Kiến, một thực tế cho thấy sự ràng buộc ngày càng chặt chẽ về mặt sinh tồn. Chỉ cần 30 phút đi phà tới Hạ Môn, trong khi phải mất tới 1 giờ bay mới tới được Đài Bắc. Không ít cư dân Kim Môn đã âm thầm mua nhà ở đại lục, tại Hạ Môn hay Tuyền Châu như một phương án dự phòng cho tương lai bất định. Nhưng chiến dịch thu hút mềm của Bắc Kinh cũng vấp phải những rào cản không nhỏ. Adan, cô gái 26 tuổi đến từ Đài Trung, chọn Kim Môn như một nơi nghỉ dưỡng giá rẻ trong một năm tạm nghỉ việc, nhưng khẳng định chắc nịch, tôi sẽ không bao giờ đặt chân đến Hạ Môn. Gia đình tôi ủng hộ DPP và tôi tin rằng đi đại lục là một rủi ro về an toàn. Tâm lý dè chừng này không phải là cá biệt. Những du khách Đài Loan lớn tuổi đang trên đường trở về từ Phúc Kiến cũng khẳng định họ qua Kim Môn chỉ vì tiện đường, bởi vì vé máy bay thẳng quá đắt, hoàn toàn không phải để hòa nhập hay gắn kết với đại lục. Căng thẳng chính trị tiếp tục đổ bóng lên các hoạt động dân sự. Từ năm 2023, Đài Bắc chính thức áp đặt cảnh báo du lịch màu cam với Trung Quốc đại lục, Hồng Kông và Macau, kêu gọi công dân tránh mọi chuyến đi không cần thiết. Một nữ tài xế taxi ngoài 50 tuổi ở Kim Môn nói thẳng, tôi vẫn thỉnh thoảng sang Hạ Môn, nhưng tôi biết mình muốn sống ở đâu. Ở đây, nơi có tự do và dân chủ. Mặc dù một bộ phận giới trẻ Kim Môn chọn sang Phúc Kiến học tập hay làm việc, phần lớn vẫn quay về đảo chính của Đài Loan. Một thực tế phơi bày giới hạn rất rõ ràng trong chiến lược hội nhập mềm của Bắc Kinh. Đối với Đài Bắc, Kim Môn vẫn là vùng đất thuộc về họ trên danh nghĩa, nhưng trong thực tế, giữ chặt hòn đảo nhỏ này, nhất là với một chính quyền DPP chống Trung Quốc, đang ngày càng trở thành một bài toán đầy thách thức. Trong bối cảnh đó, Đài Loan chính thức bước vào giai đoạn huấn luyện vận hành hệ thống tên lửa chống hạm Harpoon do Mỹ viện trợ. Theo các báo cáo hôm thứ Bảy, lực lượng phòng vệ Đài Loan đã bắt đầu huấn luyện với 5 bệ phóng tên lửa chống hạm Harpoon trên xe tải và một radar di động, vừa được bàn giao từ Mỹ vào cuối tháng 9. Thương vụ vũ khí hàng tỷ đô la này bao gồm 400 quả tên lửa chống hạm RTM-84L, 4 Harpoon Block 2, 4 tên lửa cơ động RTM-84L4 Harpoon Block 2, 100 xe vận chuyển kiêm bệ phóng, 25 xe radar di động. Đây là gói viện trợ được chính quyền Washington phê duyệt từ năm 2020 với kế hoạch giao hàng kéo dài đến năm 2028. Theo tờ Liberty Times, một nhóm chuyên gia quân sự và kỹ thuật Mỹ đã có mặt tại Đài Loan để trực tiếp hướng dẫn vận hành hệ thống. Quá trình huấn luyện được đẩy nhanh để kịp thời bàn giao lô tên lửa đầu tiên ngay trong cuối năm nay. Dự kiến đến tháng 1 năm 2026, Cơ quan Phòng thủ bờ biển Đài Loan sẽ chính thức vận hành đơn vị Harpoon đầu tiên với đầy đủ bệ phóng, radar và đạn dược. 32 bệ phóng nữa sẽ được giao trước cuối năm này, trong khi 68 bệ còn lại sẽ được hoàn tất bàn giao trước năm 2028. Thưa quý vị, Biển Đông vẫn là khu vực đại dương chiến lược bậc nhất thế giới, và trong động thái mới đây nhất, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Gilberto Teodoro Jr. xác nhận Manila và Vilnius trong hôm nay 30 tháng 6 đã chính thức ký biên bản ghi nhớ MOU về hợp tác quốc phòng tại thành phố Makati. Động thái này được xem là một phần trong chiến lược mở rộng mạng lưới liên minh quốc phòng toàn cầu của chính quyền Tổng thống Marcos giữa lúc căng thẳng đang leo thang dữ dội tại Biển Đông. Theo Newsweek, bản MOU được ký kết bởi Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Gilberto Teodoro và Bộ trưởng Quốc phòng Litva Joviu Sakalinie, đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong quan hệ quân sự giữa hai quốc gia, một ở Đông Nam Á, một ở sườn Đông NATO. Cả hai bên đều nhấn mạnh biên bản ghi nhớ MOU không chỉ là một thỏa thuận quân sự đơn thuần, mà còn là lời khẳng định cho mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai quốc gia, những quốc gia tuy cách nhau nửa vòng trái đất, nhưng đang cùng đối mặt với những mối đe dọa chung từ các cường quốc láng giềng hữu chiến. Tuyên bố chung của hai bộ trưởng nhấn mạnh, dù ở biển Tây Philippines hay sườn Đông châu Âu, bài toán an ninh hiện nay đều xoay quanh việc bảo vệ chủ quyền,
duy trì tự do hàng hải và ngăn chặn sự bành trướng của các thế lực khu vực. Trong diễn biến mới nhất, vượt ngoài cả phạm vi khu vực châu Á-Thái Bình Dương, thưa quý vị, biển Địa Trung Hải và Đại Tây Dương đang trở thành sân khấu mới cho cuộc đua phô trương cơ bắp quân sự giữa các siêu cường. Mới đây, Daniel Ferro, một người dùng mạng xã hội X tại Gibraltar cho biết, một tàu khảo sát đại dương Thai 636 của Trung Quốc đã vượt eo biển Gibraltar từ hướng Địa Trung Hải ra Đại Tây Dương vào cuối tuần qua, theo giờ địa phương. Báo cáo của Học viện Chiến tranh Hải quân Mỹ lưu ý rằng tàu Thai 636 chuyên thu thập dữ liệu hải dương học và khí tượng nhằm hỗ trợ việc sản xuất biểu đồ và phát triển các hệ thống dự báo, phục vụ cho việc mở rộng hoạt động địa lý của Hải quân Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Nhiệm vụ cụ thể của con tàu vẫn chưa được tiết lộ, cũng chưa rõ liệu tàu có ghé cảng nào trong hành trình dài từ quê nhà đến Đại Tây Dương hay không. Điều mà Ferro lưu ý là một chặng đường dài từ nhà. Chỉ vài ngày trước khi tàu khảo sát Trung Quốc bất ngờ vượt eo biển Gibraltar, tiến vào Đại Tây Dương, Hải quân Hoa Kỳ đã triển khai USS Gerald R. Ford, tàu sân bay lớn nhất hành tinh, rời căn cứ Hải quân Norfolk ở Virginia vào ngày 24 tháng 6 trong chiến dịch mà Lầu Năm Góc mô tả là triển khai theo lịch trình thường xuyên tại châu Âu. Siêu tàu sân bay này dẫn đầu một nhóm tác chiến hùng hậu gồm là tàu khu trục tối tân USS Mistral, USS Mahan, USS Winston S. Churchill, USS Bainbridge và USS Forrest Sherman, với mục tiêu tuyên bố rõ ràng, gia tăng năng lực răn đe, phô diễn sức mạnh toàn cầu và ngăn chặn mọi đối thủ. Giới quan sát hiện đặt dấu hỏi lớn rằng liệu Gerald R. Ford có tiếp tục áp sát Trung Đông, nơi căng thẳng giữa Mỹ và Iran vẫn đang âm ỉ sau loạt không kích hay không. Cũng cần nhớ rằng hiện khu vực đã có tới 2 tàu sân bay khác của Mỹ là USS Nimitz và USS Carl Vinson đang hoạt động sẵn sàng chiến đấu, theo US Naval Institute News. Trong diễn biến đáng quan tâm, Hồ NATO cũng dậy sóng. Thưa quý vị, Đức vừa điều động chiến đấu cơ chặn một máy bay trinh sát Nga trên vùng trời biển Baltic. Trong sự cố mới nhất, theo tờ Bill, một chiếc Ilyushin Il-20M của Nga, loại máy bay trinh sát điện tử nổi tiếng, đã bất ngờ bay vào khu vực Baltic với tình trạng tắt toàn bộ máy phát tín hiệu, không nộp kế hoạch bay, hoàn toàn tàng hình với kiểm soát không lưu. Ngay lập tức, không quân Đức đã kích hoạt báo động, triển khai tiêm kích xuất kích khẩn cấp để áp sát, giám sát và áp tải chiếc Il-20M ra khỏi khu vực. Biển Baltic vốn được giới chuyên gia quân sự gọi là Hồ NATO sau khi Phần Lan và Thụy Điển gia nhập khối. Thế nhưng, Moscow dường như đang gửi đi thông điệp rằng họ chưa bao giờ chấp nhận điều đó. Các nước thành viên NATO đồng loạt cảnh báo về làn sóng hành vi hiếu chiến gia tăng đột biến từ Nga và vụ việc mới nhất được cho chỉ là phần nổi của tảng băng trôi. Từ khi Thụy Điển và Phần Lan chính thức gia nhập NATO, Baltic gần như bị bao vây hoàn toàn bởi Liên minh quân sự phương Tây. Thế nhưng, Kaliningrad, vùng lãnh thổ hẻo lánh nhưng cực kỳ quan trọng về chiến lược của Nga, nằm lọt thỏm giữa các nước NATO, chính là mồi lửa tiềm tàng cho bất kỳ cuộc đối đầu quân sự nào trong khu vực. Căng thẳng Baltic rõ ràng đang bước vào giai đoạn nguy hiểm nhất kể từ sau chiến tranh lạnh. Đáng nói, trên tiền tuyến Đông Âu, chiến trường Ukraine giờ đây chính thức bước vào kỷ nguyên vũ khí laser. Theo các nguồn tin cập nhật, Nga vừa tung ra sát thủ vô hình, hệ thống phòng không laser công suất 35 kW có thể đốt cháy UAV Ukraine trong tích tắc. Không tiếng nổ, không khói lửa, chỉ một tia sáng vô thành và máy bay không người lái lập tức rơi như lá khô. Video do lực lượng đặc nhiệm Nomad công bố cho thấy toàn bộ cảm biến và ma trận camera của UAV bốc cháy ngay trên không, báo hiệu một cuộc cách mạng mới trên bầu trời Donbass. Kể từ tháng 6, Nga đồng loạt thử nghiệm 8 hệ thống laser di động và cố định tại một bãi thử bí mật với mục tiêu duy nhất là biến UAV thành đống sắt vụn trong vài giây. Theo các nguồn tin, các bài kiểm tra khắc nghiệt từ độ chính xác, tầm bắn, tốc độ phản ứng cho đến các khả năng tác chiến trong mọi điều kiện thời tiết đã chứng minh công nghệ laser của Nga hoàn toàn đủ sức xóa sổ từ UAV thương mại giá rẻ cho đến những máy bay không người lái tấn công tối tân nhất trên chiến trường. Trên mặt trận kinh tế, trả lời cuộc phỏng vấn mới nhất với ABC News, Thượng nghị sĩ Graham cho biết lần đầu tiên Tổng thống Trump thừa nhận đã đến lúc thông qua dự luật của ông. Mặc dù quyết định cuối cùng vẫn phụ thuộc vào Tổng thống Trump, nghị sĩ Graham tin tưởng vào khả năng dự luật sẽ được ký thành luật sau kỳ nghỉ Quốc hội vào tháng 7. Dự luật này, với sự đồng bảo trợ của 84 thượng nghị sĩ, nhằm áp đặt mức thuế lên tới 500% đối với hàng hóa từ Nga nếu các nước không hỗ trợ Ukraine. Trong đó, Ấn Độ và Trung Quốc là những ông lớn nhập khẩu dầu của Putin, giúp duy trì cỗ máy chiến tranh của Moscow. Dù vậy, ông Trump từng yêu cầu giảm nhẹ các biện pháp trừng phạt, gây trì hoãn quá trình bỏ phiếu. Nghị sĩ Graham gọi bước tiến mới này là bước đột phá lớn trong bối cảnh Ukraine đang khẩn thiết kêu gọi Washington tăng cường trừng phạt trước làn sóng tấn công ngày càng ác liệt từ Nga. Trong diễn biến liên quan, Hungary vừa thông báo Mỹ dỡ bỏ một số lệnh trừng phạt mới, mở đường cho dự án mở rộng nhà máy điện hạt nhân Parks do Nga xây dựng, làm dấy lên nhiều tranh cãi trong cộng đồng quốc tế. Ở diễn biến khác, theo tờ The Guardian, các cơ quan tình báo Anh đã âm thầm theo đuổi suốt 2 thập kỷ để truy tìm một điệp viên hai mang người Nga bị tình nghi hoạt động ngay trong MI6. Cuộc điều tra tuyệt mật này có mật danh là chiến dịch Wedlock, cuối cùng đã phải kết thúc trong thất vọng với kết luận chính thức là không có bằng chứng.
Nguồn tin giấu tên tiết lộ, nghi phạm đã rời khỏi đơn vị trước khi vụ điều tra khép lại. Vụ việc chính thức bị hủy bỏ hôm 27 tháng 6, đánh dấu sự kết thúc của một trong những cuộc săn gián điệp bí mật và dai dẳng nhất trong lịch sử tình báo Anh. Theo The Guardian, cuộc điều tra kéo dài từ giữa những năm 1990 đến khoảng năm 2015 do MI5, cơ quan phản gián nội địa Anh dẫn đầu, với sự phối hợp của MI6, cơ quan tình báo nước ngoài. Cuộc truy lùng bắt đầu sau khi CIA tiết lộ rằng một sĩ quan cấp cao trong MI6 có thể đang bí mật làm gián điệp cho Nga. Một nguồn tin nói với tờ báo, chúng tôi được thông báo rằng mục tiêu là một điệp viên Nga, phía Mỹ tin rằng anh ta đang cung cấp thông tin cho người Nga. Đây là một trong những chiến dịch được thực hiện nghiêm túc nhất và Wakelock đã làm lu mờ tất cả những gì MI5 từng tiến hành trước đó. Chiến dịch tuyệt mật này được cho là có sự tham gia của khoảng 35 sĩ quan với các biện pháp theo dõi cực kỳ gắt gao, như nghe lén tại nhà nghi phạm, bám sát mọi di chuyển của anh ta ở London qua mạng lưới camera giám sát và thậm chí theo dõi cả khi nghi phạm đi nước ngoài, dù điều đó vượt ngoài thẩm quyền pháp lý của MI5. Cơ quan này cũng nghi ngờ điệp viên hai mang này có hai đồng phạm khác ở London, nhưng suốt hàng chục năm điều tra, họ không tìm thấy bất kỳ bằng chứng xác thực nào để buộc tội. Một nguồn tin nói với The Guardian, chúng tôi từng nghĩ rằng mình đang nắm trong tay một Philby mới, ám chỉ Kim Philby, điệp viên huyền thoại thuộc nhóm Cambridge Files, từng phản bội Anh để làm gián điệp cho Liên Xô trong Thế chiến II và đầu chiến tranh lạnh. Chiến dịch Wakelock được cho là kéo dài ít nhất đến năm 2015, thời điểm nghi phạm đã rời khỏi MI6. Dù quy mô cuộc điều tra cực lớn, với mức độ giám sát và chi phí chưa từng có, MI5 cuối cùng vẫn không thể tìm ra bất kỳ bằng chứng thuyết phục nào để buộc tội. Một nguồn tin thừa nhận, đây là cuộc điều tra bất thường, dài nhất trong trí nhớ gần đây và có lẽ cũng là tốn kém nhất, nhưng MI5 chưa bao giờ có được thứ bằng chứng mà họ hy vọng. Vụ việc càng làm nổi bật sự căng thẳng kéo dài giữa Anh và Nga khi London nhiều lần cáo buộc Moscow đứng sau các hoạt động gián điệp và phá hoại ở châu Âu, nhưng thường không đưa ra bằng chứng cụ thể. Một trong những vụ nổi bật nhất là năm 2018 khi Anh cáo buộc Nga đầu độc cựu điệp viên hai mang Sergei Skripal và con gái của ông ta tại Salisbury, điều mà Moscow hoàn toàn phủ nhận. Trong khi đó, truyền thông nhà nước Triều Tiên trong hôm nay 30 tháng 6 đưa tin, Bộ trưởng Văn hóa Nga Olga Lyubimova vừa có cuộc gặp với người đồng cấp Triều Tiên Sung Jong-kyu nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực văn hóa giữa hai nước. Trong đoạn video do hãng thông tấn chính thức KCNA công bố, phái đoàn Nga và các quan chức Triều Tiên đã tổ chức một cuộc họp cấp cao kèm theo lễ ký kết thỏa thuận tại hội trường Mansundae ở Bình Nhưỡng vào ngày 29 tháng 6. Theo hãng tin KCNA, trong cuộc gặp, các bộ trưởng văn hóa của Nga và Triều Tiên đã thảo luận về cách tăng cường trao đổi nghệ thuật, biểu diễn và hợp tác văn hóa giữa hai nước. Kết quả, hai bên đã ký kết kế hoạch hợp tác văn hóa giai đoạn 2025-2027, đánh dấu bước tiến mới trong quan hệ song phương. Trên kênh Telegram, Bộ trưởng Olga Lyubimova thông báo, một loạt buổi hòa nhạc và bài giảng sẽ diễn ra ngay tại Bình Nhưỡng trong những ngày tới. Cùng bà đến Triều Tiên còn có các nghệ sĩ đến từ dàn hợp xướng Pianisky nổi tiếng và đoàn múa dân gian Guzel của Nga. Bà Lyubimova nhấn mạnh, nhờ những thỏa thuận đạt được giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, hợp tác văn hóa giữa hai nước chúng ta đã được nâng lên một tầm cao chưa từng có. Truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin Bắc Kinh đã phát triển một loại vũ khí công nghệ cao mới có khả năng đánh sập các nhà máy điện, đường dây truyền tải và gây mất điện hoàn toàn tại khu vực bị ảnh hưởng. Thiết bị này hoạt động bằng xung điện từ EMP, có thể làm tê liệt toàn bộ hạ tầng năng lượng mà không cần gây ra thiệt hại vật lý cho công trình hay con người. Trung Quốc được cho là đã phát triển một loại vũ khí xung điện từ EMP có khả năng đánh sập lưới điện, nhà máy và hệ thống điều phối năng lượng trong bán kính nhiều km mà không cần dùng đến chất nổ. Thiết bị hoạt động bằng cách phát xung điện từ định hướng, làm tê liệt trạm biến áp, máy biến thế và các trung tâm kiểm soát, gây ra các đợt mất điện diện rộng. Theo China Daily, Trung Quốc hiện là quốc gia đứng đầu thế giới về công suất phát điện lắp đặt 2.919 GW, đồng thời là nước sản xuất và tiêu thụ điện lớn nhất toàn cầu. Tuy nhiên, hạ tầng năng lượng nước này vẫn dễ bị tổn thương, từng chứng kiến khủng hoảng năm 2021 do thiếu than khiến 3 tỉnh trọng điểm phải cắt điện luân phiên. Việc phát triển vũ khí EMP là một phần trong cuộc chạy đua toàn cầu về vũ khí phi động năng, những công nghệ có thể vô hiệu hóa đối phương mà không cần khai hỏa. Sau China Morning Post từng tiết lộ, Bắc Kinh cũng đang phát triển súng neutron sử dụng phản ứng hạt nhân. Theo CCTV, vũ khí EMP có thể trở thành công cụ chiến lược, đặc biệt nếu xảy ra xung đột tại eo biển Đài Loan hoặc Biển Đông. Theo thông tin từ AFP ngày 29 tháng 6, Phó lãnh đạo Đài Loan Sao Bi-khim khẳng định sẽ không để những hành động đe dọa từ Trung Quốc ngăn cản nỗ lực đại diện tiếng nói của Đài Loan trên trường quốc tế. Tuyên bố được đưa ra sau khi chính quyền Đài Bắc cáo buộc nhân viên Đại sứ quán Trung Quốc tại Cộng hòa Séc đã theo dõi, giám sát và có hành vi cố tình gây tai nạn với đoàn xe của bà Sao trong chuyến công du châu Âu vào tháng 3 năm 2024. Theo Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan, thông tin này được trích từ một báo cáo của cơ quan tình báo Séc.
Trong đó cho thấy có sự can dự của nhân viên ngoại giao Trung Quốc tại thủ đô Praha, Cộng hòa Séc vào vụ việc được mô tả là nguy hiểm nghiêm trọng đối với sự an toàn của phó lãnh đạo Hezhou và đoàn tháp tùng. Chia sẻ trên mạng xã hội, bà Hezhou ghi đó là phó lãnh đạo đắc cử Đài Loan, bày tỏ lời cảm ơn tới chính quyền Séc vì sự hiếu khách và hỗ trợ đảm bảo an toàn. Bà nhấn mạnh, những hành vi vi pháp sẽ không thể khiến tôi im lặng. Đài Loan sẽ không bị cô lập bởi sự đe dọa. Cộng hòa Séc hiện không có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan, tương tự như phần lớn các quốc gia trên thế giới. Tuy nhiên, chuyến thăm của bà Hezhou đã thu hút sự chú ý khi Bắc Kinh nhiều lần phản đối các hoạt động ngoại giao quốc tế của giới chức Đài Loan. Trung Quốc lâu nay xem Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời và gia tăng áp lực lên hòn đảo này bằng nhiều biện pháp, từ quân sự đến ngoại giao. Bắc Kinh cũng nỗ lực cản trở sự tham gia của Đài Loan vào các diễn đàn quốc tế. Phản hồi trước các cáo buộc, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết Trung Quốc luôn tuân thủ luật pháp quốc tế và kêu gọi các nước không bị các thế lực ủng hộ Đài Loan độc lập lợi dụng để gây phương hại đến quan hệ song phương. Trong khi đó, nhiều tổ chức quốc tế đã lên tiếng ủng hộ bà Hezhou. Liên minh Liên nghị viện về Trung Quốc IPAC gồm 51 nghị sĩ đến từ gần 30 quốc gia đã ký tuyên bố chung, bày tỏ lo ngại trước hành vi bị cáo buộc là đàn áp xuyên quốc gia của Trung Quốc và khẳng định sự ủng hộ đối với những công dân Đài Loan có nguy cơ bị sách nhiễu khi ở nước ngoài. Thưa quý vị, Đức Đạt Lai Lạt Ma trong hôm nay 30 tháng 6 đã tham dự một sự kiện cộng đồng đầy ý nghĩa tại thành phố Dharamsala, miền Bắc Ấn Độ, nhằm kỷ niệm sinh nhật lần thứ 90 của Ngài sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 7 tới. Trong không khí trang nghiêm nhưng ấm áp, Ngài đã ban phước lành cho các nhà sư và hàng trăm tín đồ tham dự, trong đó có cả nam diễn viên nổi tiếng người Mỹ Richard Gere, một tín đồ lâu năm và là người ủng hộ kiên định của Phật giáo Tây Tạng. Theo Reuters, trong tuần này, Đức Đạt Lai Lạt Ma dự kiến cũng sẽ tham gia phát biểu tại một hội nghị kéo dài 3 ngày, quy tụ các lãnh đạo tôn giáo Phật giáo, sự kiện mà giới quan sát cho rằng có thể hé lộ những chi tiết quan trọng liên quan đến việc kế vị của Ngài, một chủ đề vô cùng nhạy cảm và được cho là sẽ khiến Bắc Kinh khó chịu. Trung Quốc từ lâu coi Đức Đạt Lai Lạt Ma là phân tử ly khai. Kể từ khi Ngài buộc phải chạy trốn khỏi Tây Tạng vào năm 1959 sau cuộc nổi dậy thất bại chống lại sự kiểm soát của Bắc Kinh, chính quyền Trung Quốc khẳng định họ có quyền lựa chọn kế vị Đạt Lai Lạt Ma. Tuy nhiên, Đức Đạt Lai Lạt Ma lần thứ 14 nhiều lần yêu cầu nhấn mạnh rằng người kế vị của Ngài sẽ được sinh ra bên ngoài Trung Quốc, đồng thời kêu gọi các tín đồ kiên quyết bác bỏ bất kỳ ứng viên nào do Bắc Kinh áp đặt. Đây được xem là lời thách thức trực diện đối với nỗ lực của Trung Quốc nhằm kiểm soát tương lai của cộng đồng Phật giáo Tây Tạng. Tổng cục Di trú Campuchia ngày 30 tháng 6 ra lệnh đình chỉ toàn bộ hoạt động vận chuyển hàng hóa qua các cửa khẩu quốc tế và lối qua biên giới với Thái Lan, ngay sau khi Thủ tướng Hun Manet phản hồi đề xuất từ phía Thái về việc mở lại một số điểm giao thương. Theo thông cáo, không loại hàng hóa nào được phép xuất nhập hoặc quá cảnh cho đến khi chính phủ Thái Lan khôi phục toàn bộ hoạt động tại các cửa khẩu, vốn bị Bangkok đơn phương đóng từ ngày 7 tháng 6. Thủ tướng Hun Manet nhấn mạnh Campuchia không khởi xướng việc đóng cửa biên giới và luôn tránh làm leo thang căng thẳng. Ông cho rằng chính sự thiếu nhất quán trong nội bộ Thái Lan đã khiến tiến trình giải quyết gặp khó khăn. Ông tuyên bố chìa khóa mở cửa biên giới nằm trong tay Thái Lan, kêu gọi Bangkok hành động rõ ràng, chấm dứt đóng cửa đơn phương. Chính phủ Anh hiện đang tiến hành điều tra một số doanh nghiệp bị nghi ngờ trốn tránh các lệnh trừng phạt nhằm vào Iran, bao gồm việc hỗ trợ cho chương trình hạt nhân của Tehran. Các cuộc điều tra được thực hiện bởi các quan chức thuộc Bộ Tài chính. Cụ thể, theo báo cáo thường niên mới công bố của Văn phòng thực thi các biện pháp trừng phạt tài chính OFSI, cơ quan này đã ghi nhận 9 trường hợp nghi ngờ vi phạm các lệnh trừng phạt của Anh đối với Iran trong năm qua. Báo cáo cho biết các biện pháp trừng phạt đang được áp dụng bao gồm những hạn chế cụ thể nhằm ngăn chặn chương trình phát triển vũ khí hạt nhân của nước Cộng hòa Hồi giáo. Tuy báo cáo không nêu tên các doanh nghiệp hoặc cá nhân liên quan, một quan chức chính phủ xác nhận rằng các cuộc phân tích và điều tra đang được tiến hành. Chính phủ Anh đã tăng cường các biện pháp kiểm soát việc tuân thủ trừng phạt kể từ đầu nhiệm kỳ, trong đó có việc thành lập văn phòng thực thi các biện pháp trừng phạt thương mại OTSI, cơ quan phụ trách xử lý vi phạm dân sự vào năm ngoái nhằm bổ sung cho vai trò của OFSI. Trong bối cảnh các cuộc tấn công gần đây của Iran nhằm vào căn cứ quân sự Mỹ ở Qatar và sự leo thang căng thẳng giữa Iran và Israel, lo ngại về việc các công ty Anh có thể bị lợi dụng để lách trừng phạt càng gia tăng. Nghị sĩ công đảng Liam Verdi, Chủ tịch Ủy ban Thương mại và Kinh doanh của Hạ viện, đã chỉ trích chính phủ vì thiếu quyết liệt trong việc xử lý các hành vi vi phạm. Ông cảnh báo rằng số liệu từ OFSI cho thấy Iran có thể đang sử dụng hệ thống tài chính Anh như một cửa sau để tiếp cận các thị trường toàn cầu. Thủ đô Warsaw vừa trở nên náo nhiệt hơn bao giờ hết với giải vô địch tài xế xe điện quốc gia diễn ra hôm 29 tháng 6. 12 đội xuất sắc nhất từ khắp Ba Lan đã tụ hội về đây, so tài gay cấn qua hàng loạt thử thách độc đáo, đòi hỏi sự chính xác tuyệt đối và kỹ năng điều khiển điều luyện với những chiếc xe điện cỡ lớn. Sự kiện gồm 10 bài thi khác nhau được thiết kế nhằm kiểm tra toàn diện khả năng làm chủ phương tiện của các tài xế, từ độ chính xác, sự linh hoạt cho đến kỹ năng xử lý trong các tình huống phức tạp. Một trong những thử thách thú vị nhất tại giải đấu là phần thi hạ ghim bowling bằng xe điện.
nơi các tài xế phải điều khiển những cỗ máy khổng lồ nặng tới 40-50 tấn để hạ gục càng nhiều ghim càng tốt. Một bài thi khác yêu cầu họ lái xe len lỏi qua những mô hình bằng bìa cứng, tuyệt đối không được chạm vào. Chưa dừng lại ở đó, các tài xế còn phải chứng minh khả năng dừng xe chính xác từng cm, cũng như xử lý tình huống trong việc hỗ trợ người khuyết tật lên xuống xe, những kỹ năng cực kỳ quan trọng trong công việc hàng ngày. Ông Witold Obrandzik, phát ngôn viên của Warsaw Trams, nhấn mạnh tất cả các thử thách đều đòi hỏi độ chính xác cao, tinh thần đồng đội và khả năng làm chủ những cỗ máy khổng lồ này. Người giành chiến thắng tại Warsaw không chỉ mang về danh hiệu quốc gia mà còn nhận được vé mời danh giá tham dự giải vô địch tài xế xe điện thế giới sẽ diễn ra tại Viên vào mùa thu năm nay. Tại triển lãm World of Coffee, sự kiện cà phê lớn nhất châu Âu đang diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ. Không khí nóng lên khi hàng loạt thương hiệu đình đám trên thế giới đang chạy đua để mở rộng sự hiện diện tại thị trường Trung Quốc, nơi ngành cà phê đang bùng nổ mạnh mẽ. Từ những dòng cà phê đặc sản, thiết kế bao bì đến hương vị, tất cả đều được điều chỉnh để chinh phục khẩu vị người tiêu dùng Trung Quốc. Với kỳ vọng thu hút nhiều khách hàng hơn và nắm bắt cơ hội từ cơn sốt cà phê tại thị trường tỷ dân, các thương hiệu không ngần ngại tung ra những sản phẩm mới nhất, độc đáo nhất. Một cái tên nổi bật thu hút sự chú ý chính là Hako AG, thương hiệu cà phê hòa tan danh tiếng đến từ Thụy Sĩ với hơn 10 năm hiện diện tại thị trường Trung Quốc. Doanh nghiệp này chuyên cung cấp cà phê hòa tan từ nhiều nguồn gốc khác nhau và đang ráo riết đẩy mạnh kế hoạch mở rộng thị phần tại thị trường tỷ dân đầy tiềm năng. Ông David Ingo, trưởng bộ phận kinh doanh cà phê và ẩm thực của Hako AG, khẳng định Trung Quốc là một thị trường cực kỳ hấp dẫn, nhu cầu tiêu thụ cà phê đang bùng nổ khi ngày càng nhiều người chuyển từ trà sang cà phê. Cà phê hòa tan vẫn rất phổ biến và đó chính là lý do chúng tôi muốn phát triển thêm các sản phẩm được tinh chỉnh hương vị, phù hợp hơn với khẩu vị của người tiêu dùng Trung Quốc. Đồng quan điểm đó, Chen Zhuhao, một nhân viên pha chế kỳ cựu từng nhiều lần tranh tài tại giải vô địch nghệ thuật latte thế giới, chia sẻ, thị trường cà phê Trung Quốc đang phát triển nhanh chưa từng thấy. Các quán cà phê mọc lên như nấm, các thương hiệu lớn liên tục gia nhập. Đặc biệt, số lượng ly cà phê trung bình mà người dân Trung Quốc tiêu thụ đang ngày một tăng, một sự thay đổi rất đáng kể so với vài năm trước. Không phải ngẫu nhiên mà thị trường này trở thành miếng bánh béo bở với các nhà sản xuất cà phê toàn cầu. Theo dữ liệu từ Hải quan Trung Quốc, chỉ trong vòng 4 năm, từ năm 2020 đến 2024, lượng cà phê nhập khẩu dòng của nước này đã tăng tới 130.800 tấn, một con số minh chứng rõ nét cho cơn khát cà phê đang lan rộng khắp quốc gia tỷ dân này. Lần đầu tiên trong lịch sử khoa học, một nhóm các nhà nghiên cứu do chính các nhà khoa học châu Phi dẫn dắt đã làm nên kỳ tích chiết xuất thành công protein men răng có niên đại 2 triệu năm tuổi từ một chiếc răng hóa thạch được tìm thấy ở Nam Phi. Phát hiện mang tính đột phá này hé lộ những bí mật sinh học vô cùng hiếm hoi về Paranthropus, một loài vượn người cổ từng sống song hành với tổ tiên loài người sơ khai nhưng đã bị tuyệt chủng. Lần đầu tiên, các nhà khoa học do châu Phi dẫn dắt đã chiết xuất thành công protein men răng 2 triệu năm tuổi từ răng hóa thạch của loài Paranthropus robustus, mở ra cánh cửa mới nghiên cứu về tiến hóa con người. Họ áp dụng kỹ thuật tiên tiến Paleoproteomics, phân tích protein cổ đại, loại vật liệu sinh học bền vững hơn cả DNA, đặc biệt trong môi trường nóng ẩm như châu Phi, nơi DNA hầu như không tồn tại quá 20.000 năm. Tiến sĩ Robin Pickering mô tả những chiếc răng như viên nang thời gian, chứa dấu vết phân tử còn sót lại từ 2 triệu năm trước. Nhóm đã phân tích 4 chiếc răng khai quật từ hang Swartkrans, qua đó xác định được giới tính và đặc điểm sinh học, hé lộ bằng chứng về lưỡng hình giới tính, điều chưa từng làm được trước đây với hóa thạch. Tiến sĩ Rebecca Ackerman nhấn mạnh, protein cổ đại chính là chìa khóa để tái dựng quá khứ sâu thẳm ở châu Phi, nơi DNA gần như đã biến mất theo thời gian. Nhưng mẫu hóa thạch quý giá này được khai quật tại Cradle of Humankind, cái nôi của nhân loại, một di sản thế giới do UNESCO công nhận, nằm gần Johannesburg. Nơi đây được mệnh danh là kho báu khảo cổ lớn nhất hành tinh, chứa đựng bộ sưu tập hóa thạch người cổ phong phú bậc nhất thế giới. Trong làn sương mỏng manh của buổi bình minh, đất ngập nước Khoai Giang của tỉnh Hà Nam bỗng hóa thành bức tranh thiên nhiên ngoạn mục. Hàng chục nghìn cánh chim di cư, nào là cò trắng, cò lửa diệt đêm, sải cánh vút bay giữa bầu trời, lượn vòng rồi nhẹ nhàng đáp xuống những tán cây, rộn ràng xây tổ, chuẩn bị cho một mùa sinh sản mới. Và không chỉ riêng Hà Nam, khắp các vùng đất ngập nước trải dài từ Thanh Hải cho tới tận Tân Cương, tất cả đều bừng lên những sức sống. Mùa này thì từng đàn chim di cư khắp nơi đổ về, biến những đầm lầy hoang sơ thành thiên đường rực rỡ, nơi sự sống nảy nở, nơi thiên nhiên phô diễn vẻ đẹp trọn vẹn nhất của mình. Hiện tại, giữa mùa sinh sản cao điểm, khung cảnh càng trở nên náo nhiệt. Hầu hết những chú gà con đã chào đời, ríu rít trong các tổ nằm rải rác khắp vùng đất ngập nước. Đâu đó những chú chim non vẫn còn nép mình dưới cánh mẹ, hoặc bạo dạn hơn thì chập chững vỗ cánh, tập bay lần đầu tiên trong đời, đánh dấu hành trình trưởng thành của mình. Để bảo vệ sự bình yên cho mùa sinh sản, năm nay, Sở Lâm nghiệp địa phương đã thiết lập vành đai bảo vệ dài hơn 500 mét quanh khu vực làm tổ, quyết liệt ngăn chặn mọi sự xáo trộn từ con người, giữ cho những cánh chim nhỏ bé một môi trường an toàn tuyệt đối. Xa hơn về phía đông bắc,
Hồ Thanh Hải, hồ nội địa lớn nhất Trung Quốc nằm trên cao nguyên Thanh Hải, Tây Tạng, đang vào mùa hội tụ của hơn 600.000 cánh chim di cư. Nhờ những nỗ lực không ngừng trong công tác bảo tồn, diện tích mặt hồ đã tăng đáng kể, đạt 4.650,08 km² vào cuối năm 2024, tăng thêm 28,1 km² so với năm trước. Hồ nước không chỉ hồi sinh mà còn trở thành vùng đất hứa, nơi hàng vạn sinh linh tìm thấy mái nhà an toàn giữa thiên nhiên rộng lớn. Thậm chí ngay giữa lòng sa mạc Taklamakan khô cằn, hồ Dasi ở khu tự trị Tân Cương cũng đã lột xác ngoạn mục. Nhờ những nỗ lực phục hồi bền bỉ, nơi đây giờ là ốc đảo sinh thái tuyệt đẹp, hút hồn bất kỳ ai chứng kiến. Hè này, từng đàn cò lội uyển chuyển, cà kheo cánh đen tung tăng bơi lội, mải miết kiếm ăn và vui đùa giữa những làn nước trong xanh, tạo nên một bức tranh thiên nhiên sống động, rực rỡ và đầy mê hoặc. Và tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.